Mến chào cô bác anh chị cùng toàn thể các bạn đang xem video. Hôm nay em lại vào bếp để chia sẻ đến cô bác anh chị cùng các bạn một món ăn rất là ngon từ cá. Hôm nay em đi chợ mua được 2 khoanh cá chấm rất là ngon này. Về em cũng đã làm sạch và rửa rồi. Về phần nguyên liệu em chuẩn bị hôm nay thì có dưa chua này. Thì em có một bát dưa chua này. Thì em có gừng, có hành khô và hạt dổi. Hạt dổi này em đã nướng và em đã giã ra rồi. Bây giờ thì em sẽ ướp cho cái phần cá của mình trước. Khi nấu thì nó sẽ được vừa vặn và ngon hơn nhé. Đây em chuẩn bị một cái cối này. Em cho hết phần gừng và phần hành khô của mình vào đây. Rồi cả hạt dổi nữa cho vào đây luôn này. Cho vào đây một ít muối ăn. Cho vào đây một ít mì chính. Vì em cho hạt dổi rồi cho nên em sẽ không cho tiêu nữa. Còn các bạn không có hạt dổi thì mình sẽ cho hạt tiêu vào thay nhá. Rồi giã cái phần hành, gừng của mình ra. Đấy, các bạn sẽ giã nhuyễn nó ra như vậy nhá là được. Tiếp theo là sẽ ướp hết cái phần nguyên liệu mà mình vừa giã vào cá. Rất là thơm các bạn ạ. Thơm mùi gừng, mùi hạt dổi và mùi hành khô. Nghe mùi rất là hấp dẫn rồi ấy. Bây giờ phần cá này em sẽ ướp nó trong vòng 25 đến 30 phút thì sẽ vào xào nấu, thì cái phần cá của mình nó sẽ ngấm gia vị và nó sẽ rất là ngon, đậm đà. Sau khi cá của mình đã ướp đủ thời gian, bây giờ em sẽ rán qua phần cá này nhé. Đây em cho chảo lên bếp và cho vào đây một ít mỡ lợn rồi này. Em sẽ cho phần cá của mình vào để rán qua nó đi. Về phần mỡ này thì em có cho một ít bột vào để cho nó khỏi bị bắn ấy, thì mình sẽ cho một ít bột vào. Không phải chiên kỹ đâu, mình chiên qua thôi, cho nên là chiên sơ sơ nó thôi, rồi sẽ lật mặt. Mình sẽ chiên thêm một tí nữa. Mình chiên này để cho cá của mình nó được thơm và đỡ bị tanh thôi. Thì mình sẽ chiên qua như vậy thôi. Bây giờ sẽ tắt bếp và cho cá ra. Mình chiên như vậy là cá của mình cũng đã rất là thơm rồi. Mình sẽ cho nó ra đĩa này. Cá này to, ăn săn chắc, rất là ngon này. Tiếp theo vẫn cái chảo đấy, mình lại bật bếp lên này. Vẫn có phần hành gừng của mình ở trong cái chảo này. Bật bếp lên cho nó thật là thơm lên. Tiếp theo sẽ cho hết phần dưa chua của mình vào. Rồi, mình sẽ đảo qua cái phần dưa chua của mình cho nó được thơm. Phần dưa chua của mình mặn rồi cho nên sẽ không nêm nếm gì thêm đâu nhé các bạn. Phần dưa này thì cũng chưa chua đâu, cũng mới làm ấy, cho nên là mình cũng không cần phải rửa lại kỹ quá. Nếu như mà bị chua quá thì các bạn sẽ rửa qua, còn đây nó chưa chua mấy đâu, cho nên em cũng không rửa qua đâu. Xào có dưa chua của mình nó thật là thơm nức mũi lên. Để cho nó được vừa vặn thì em sẽ cho vào đây một thìa mì chính này. Dưa của mình mặn rồi, sẽ không nêm nếm muối gì thêm đâu, chỉ thêm một ít mì chính cho nó vừa vặn phần dưa chua của mình thôi.
Đấy, mình đảo qua như vậy cho nó thơm thôi. Và mình sẽ tắt bếp nhé. Tiếp theo em sẽ kho bằng cái nồi này. Em sẽ cho một cái nồi nhỏ lên bếp và cho 2 khoanh cá của mình vào. Đấy, cho luôn 2 khoanh cá vào. Tiếp theo sẽ đổ phần dưa chua của mình vừa đảo qua lúc nãy vào cùng luôn này. Đấy, mình cho hết dưa chua của mình vào như thế này nhá các bạn. Giờ em sẽ cho vào đây một bát con nước này, một bát con ăn cơm đấy. Giờ sẽ đun cho phần nước của mình sôi lên này. Trong khi chờ nước của mình sôi, em cũng chuẩn bị 2 quả cà chua, em đã lột vỏ ra rồi đây. Đấy, sau khi chuẩn bị xong cà chua thì phần dưa với cả cá của mình cũng đã sôi này. Em sắp hạt lựu cà chua ra và cho vào đây. Cà chua này là em bảo quản ngăn đá rồi nhá các bạn. Đấy. Sắp hạt lựu ra và cho vào một ít cà chua để cho nó thơm ngon hơn. Nên màu cũng đẹp, tăng hương vị cho món ăn của mình. Thì mình sẽ đun như vậy chừng 15 đến 20 phút nha các bạn. Và tiếp theo là đây là tương này. Em sẽ cho một ít tương vào đây để cho món cá của mình được thêm đậm đà, hấp dẫn hơn. Bây giờ mình sẽ đun cá với dưa chua này và không đậy nắp để cho nó bay đi mùi hôi, mùi tanh của cá này. Nó sẽ rất là thơm ngon. Đây nha các bạn, nồi cá của em sau khi đã đun được 20 phút này. Bây giờ cá của mình cũng đã chín nhừ rồi này. Cuối cùng thì em sẽ cho hết thịt là vào nhé. Đây, thịt là này. Cho hết thịt là vào. Cho món ăn của mình nó thêm thơm ngon thì mình sẽ dùng thịt là, hoặc các bạn cho thêm hành lá cũng được. Thì em không mua được hành lá, có mỗi thịt là thôi. Vô cùng là thơm ngon, hấp dẫn, đậm đà cái món ăn này. Cuối cùng sẽ cho mì chính vào. Giờ thì em có thể tắt bếp. Món cá vô cùng là thơm ngon, hấp dẫn của mình đã chín nhá. Để đảm bảo thì mì chính mình sẽ cho vào sau như vậy. Mình sẽ lấy thìa, mình dưới nước lên. Như vậy thì mì chính của mình sẽ tan. Rất là đơn giản như vậy thôi. Món ăn vô cùng là ngon và hấp dẫn. Đấy, bát cá kho dưa của em đã hoàn thành, rất là ngon này các bạn. Đây, cá của em thì vừa mềm, ăn rất là đậm đà, hấp dẫn, chua chua nhẹ vị của cà chua và dưa chua. Sự kết hợp vô cùng là tuyệt vời. Vậy là món ăn của em chia sẻ đến đây cũng hết rồi. Các bạn xem video nếu thấy hay và hữu ích thì nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ cho em nhé. Còn bây giờ em xin được chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo của em nha.